trong tuần từ ngày 22 tháng 11 đến ngày 26 tháng 11 năm 2021. Fed sẽ tăng lãi suất vào cuối năm 2022, sớm hơn dự báo theo kết quả của một khảo sát của Reuters. Nhiều tổ chức tín dụng được Ngân hàng Nhà nước cấp thêm chỉ tiêu tín dụng trong quý 4, trong đó các ngân hàng có room tín dụng lớn nhất là Tiên Phong Bank, Techcombank, MSB và MBB. Theo Ngân hàng Nhà nước, trong tháng 9, tiền gửi dân cư tiếp tục giảm 1.500 tỷ đồng sau khi đã giảm 1.000 tỷ đồng trong tháng 8. Lũy kế 9 tháng, tiền gửi khu vực dân cư tăng 2,9%, mức tăng trưởng tiền gửi dân cư thấp nhất 5 năm qua. Kính chào quý nhà đầu tư đã đến với bản tin tuần được thực hiện bởi chứng khoán NH Việt Nam. Quý vị vừa điểm qua một số thông tin chính trong tuần vừa rồi. Vâng, và sau đây thì anh Hoàng có thể tổng kết thị trường chứng khoán tuần qua được không ạ? Vâng, tuần vừa qua có thể nói là một tuần giao dịch vô cùng nhiều cảm xúc với các nhà đầu tư. Và mỗi một ngày giao dịch thì lại có rất nhiều điều đáng để nói. Trong ngày thứ hai, mặc dù VN Index giảm có 5 điểm thôi nhờ vào lực kéo của khối ngân hàng, nhưng rất nhiều nhà đầu tư đã cho biết là họ có cảm giác như VN Index đã giảm tới 50 điểm khi mà có tới 110 mã trên sàn HOSE giảm sàn. Gần như tất cả các mã đã tăng nóng gần đây như là DIX, GEX hay là LDG vân vân thì đều giảm sàn cả. Trong ngày thứ ba thì VN Index tăng 16 điểm nhờ sự đóng góp của nhóm chứng khoán. Trong đó phải kể đến là SSI và VND tăng trần cũng mang lại rất nhiều cảm xúc cho nhà đầu tư. Trong ngày thứ tư thì VN Index thậm chí tăng tới 25 điểm nhờ sự đóng góp của khối ngân hàng. Trong đó có rất nhiều ngân hàng tăng trần như là Eximbank, MB, VIB, Sacombank, MSB và Liên Việt Postbank. Trong ngày thứ năm thì cũng là một ngày rất là đáng nhớ khi mà rất nhiều mã đầu cơ đã tăng mạnh, thậm chí là tăng trần trở lại sau khi đã giảm sàn trong những ngày trước. Ví dụ như là TCH, LDG, ITA, GEX, SAM. Và đến ngày thứ sáu thì kéo một vài mã trụ như là VIX, Novaland hay là VPBank. Còn lại thì đa phần các mã còn lại là bị bán rất là mạnh và giảm điểm. Tổng kết lại thì tuần qua tăng 23,2 điểm, tương đương với mức tăng là 1,6%. Trong đó nhóm ngân hàng là động lực chính đẩy mạnh chỉ số. Tuy nhiên thì vẫn có một số ít ngành giảm điểm, trong đó chủ yếu liên quan đến nhóm ngành tài nguyên như là dầu khí, than và thép. Tuy nhiên thì cũng có một điểm đáng chú ý, đó là dù VN Index tăng điểm nhưng số mã giảm điểm thì lại lớn hơn số mã tăng điểm, cho thấy là việc lựa chọn cổ phiếu ở thời điểm hiện tại cũng không phải là một việc dễ dàng. Dạ vâng, xin cảm ơn anh về những chia sẻ vừa rồi ạ. Vậy thì tình hình mua bán của khối ngoại cũng như là diễn biến về lãi suất tỷ giá tuần qua như thế nào ạ thưa anh? Trong tuần qua thì khối ngoại lại tiếp tục bán ròng với giá trị là 1.846 tỷ. Có lẽ chúng ta đã quá quen với việc khối ngoại bán ròng rồi. Các mã bị bán ròng mạnh là VPBank, Hòa Phát, SSI, HCM và Vinamilk. Trong khi đó các mã được mua nhiều là CTG, VRE, Sacombank và Vietcombank. Lãi suất qua đêm liên ngân hàng thì không đổi ở mức là 0,63% một năm. Lãi suất trái phiếu chính phủ kỳ hạn 3 năm thì tăng 4 điểm cơ bản lên mức là 0,79% một năm. Tỷ giá tăng 25 đồng lên mức là 22.545 và 22.755 đồng cho chiều mua và bán. Và đây là tuần đầu tiên mà tỷ giá tăng lên sau 19 tuần liên tiếp, tức là khoảng hơn 4 tháng tỷ giá chỉ có giảm hoặc là đi ngang. Dạ vâng ạ, như vậy thì trong tuần này sẽ có những thông tin nào có thể gây ảnh hưởng đến thị trường mà nhà đầu tư cần phải chú ý ạ thưa anh? Trong tuần này thì các thông tin vĩ mô của tháng 11 sẽ được công bố. Lạm phát tháng 11 thì có thể sẽ tăng lên do thứ nhất là giá dầu thế giới và tại Việt Nam thì cũng tăng trong tháng 11 vừa qua. Và thứ hai là nhu cầu của người dân cũng sẽ dần hồi phục sau cái giai đoạn giãn cách xã hội kéo dài trong quý 3. Và do đó thì cũng khiến cho giá hàng hóa tăng đôi chút. Tuy nhiên thì cá nhân mình đánh giá là lạm phát hiện tại thì cũng không còn là yếu tố đáng quan tâm nữa rồi. Bởi vì lạm phát trong 10 tháng mới chỉ tăng có 1,67% thôi. Cho nên dù cho lạm phát của 2 tháng cuối năm có như thế nào đi chăng nữa thì cũng không thể nào vượt cái mức kế hoạch là 4% do chính phủ đề ra cho năm 2021 này được. Thậm chí là cá nhân mình còn mong muốn là lạm phát trong 2 tháng cuối năm nó còn cao lên một chút. Như vậy thì lạm phát cho cả năm 2021 vẫn sẽ ở mức vừa phải. Mà cái áp lực lạm phát cho năm sau, năm 2022 thì lại cũng không quá lớn. Thông tin về xuất khẩu của Việt Nam trong tháng 11 có lẽ sẽ được quan tâm hơn. Xuất khẩu tại Việt Nam trong các tháng 8 và 9 đã giảm do tác động của Covid-19 khiến cho lực lượng lao động giảm. Tuy nhiên thì xuất khẩu đã tăng trở lại trong tháng 10 với mức tăng là 5,9%. Và chúng ta cùng hy vọng rằng tăng trưởng xuất khẩu trong tháng 11 sẽ còn cao hơn nữa. Nếu vậy thì đó sẽ là tín hiệu rất là tích cực cho các cổ phiếu xuất khẩu. Ví dụ như là dệt may thì có TCM, TNG hay là sợi thế kỷ. Còn cá thì có
Vĩnh Hoàn hay là FMC. Vâng, anh Hoàng, tuần qua có thể nói là tuần bùng nổ của các nhóm cổ phiếu ngân hàng. Hầu hết các ngân hàng đều tăng rất mạnh, thậm chí có nhiều mã cổ phiếu tăng trần nhiều phiên, ví dụ như HDB. Vâng, sau giai đoạn đầu bùng nổ đồng loạt thì trong thời gian tới rất có thể nhóm cổ phiếu ngân hàng có thể sẽ có sự phân hóa lớn hơn. Vậy thì không biết là phòng phân tích có cách nào để đánh giá và xếp hạng các ngân hàng dựa trên các yếu tố cơ bản để qua đó giúp nhà đầu tư có thể tìm được cổ phiếu ngân hàng chất lượng được không ạ? Vâng, thì phòng phân tích chúng tôi có đánh giá xếp hạng các cổ phiếu ngân hàng dựa trên 5 tiêu chí cơ bản mà chúng tôi cho rằng rất là quan trọng với các cổ phiếu ngân hàng. Thứ nhất là tăng trưởng lợi nhuận của 9 tháng năm nay so với cùng kỳ. Thứ hai là chi phí dự phòng trên tỷ lệ lợi nhuận trước dự phòng trong 9 tháng năm nay. Doanh nghiệp mà có cái tỷ lệ chi phí dự phòng càng lớn thì cái kỳ vọng là tương lai cái chi phí dự phòng nó sẽ giảm xuống và do đó thì lợi nhuận kỳ vọng tăng trưởng trong tương lai sẽ càng cao. Thứ ba là tỷ lệ nợ xấu hay còn gọi là NPL. Thứ tư là vốn chủ sở hữu trên tổng tài sản. Các ngân hàng mà có tỷ lệ vốn trên tổng tài sản càng cao thì càng tốt, cho thấy là cái rủi ro đối với nguồn vốn của ngân hàng đó cũng sẽ giảm. Và cuối cùng là chỉ số định giá P/B của từng ngân hàng. Phương pháp chấm điểm của chúng tôi thì cũng khá là đơn giản thôi. Chúng ta có 27 ngân hàng trên 3 sàn là HOSE, HNX và Upcom. Và do đó thì chúng ta sẽ chấm điểm từ 1 đến 27 cho từng ngân hàng một dựa trên từng tiêu chí mà tôi đã liệt kê như trên. Kết quả cũng khá là bất ngờ. Hai ngân hàng có điểm cao nhất lại là hai ngân hàng đang nằm ở sàn Upcom, đó là Vietnambank và PGBank. 7 ngân hàng có điểm số cao tiếp theo lại là 7 ngân hàng đang niêm yết trên sàn HOSE. Trong đó thì số thứ tự điểm giảm dần lần lượt là MBB, Techcombank, Tiên Phong Bank, Sacombank, MSB, Oceanbank và CTG. Vâng, hy vọng những thông tin này có thể giúp ích cho quý nhà đầu tư trong việc lựa chọn các mã cổ phiếu ngân hàng yêu thích của mình. Và tiếp theo sau đây thì anh Hoàng có thể nhận định thị trường chứng khoán Việt Nam trong tuần này không ạ? Vâng, thì trong rất nhiều bản tin gần đây thì chúng tôi liên tục đưa ra nhận định rằng VN Index sẽ ít nhất đạt đến vùng khoảng 1.500 điểm. Trước mắt ở đó cái đã. Và hiện tại thì đã rất gần cái vùng 1.500 điểm này rồi. Trong tuần này thì áp lực bán tại vùng 1.500 điểm sẽ lớn và thị trường có thể điều chỉnh trong khoảng 2 đến 3 phiên đầu tuần. Tuy nhiên thì chúng tôi vẫn đánh giá là thị trường sẽ còn tiếp tục tăng điểm bởi vì những lý do sau. Thứ nhất là VN Index thì thường có thanh khoản tăng mạnh trong các phiên giảm điểm do áp lực bán lớn. Tuy nhiên thì VN Index lại không hề gãy các ngưỡng hỗ trợ quan trọng, ví dụ như là vùng 1.440 điểm trước đây. Đây hoàn toàn không phải là tín hiệu xấu bởi vì nó cho thấy là dòng tiền bắt đáy trong các cái phiên giảm điểm và khi mà thị trường điều chỉnh là rất là lớn. Thứ hai là sau một vài phiên giảm với thanh khoản cao thì thị trường lại hồi phục với thanh khoản rất là thấp, cho thấy là áp lực bán đã giảm xuống và những ai muốn bán thì đã bán rồi. Thứ ba là với sự trở lại của nhóm ngân hàng mà chúng ta hay nói vui với nhau là nhóm cổ phiếu vua đấy, thì chúng tôi kỳ vọng rằng cái sóng này nó vẫn sẽ tiếp tục và ngưỡng kỳ vọng hiện tại là lên đến vùng là 1.580 điểm. Thời gian tăng có thể kéo dài trong khoảng tầm 2 tháng tới. Tất nhiên thì các nhà đầu tư cũng nên chuẩn bị sẵn sàng cái tâm lý cho mình. Không có một đợt tăng điểm nào là dễ dàng cả. Sẽ luôn có những cái đợt điều chỉnh để thay máu nhà đầu tư trong quá trình đi lên. Trước hết với nhóm các cổ phiếu đầu cơ cao thì với tình hình hiện tại thì có vẻ là cũng chưa phải là hết kỳ vọng, mà hay nó nói cách khác là chưa phải là hết game đấy. Tuy nhiên thì do tính chất rủi ro quá cao đối với nhóm cổ phiếu này nên chúng tôi cũng không khuyến nghị nhà đầu tư với các cái cổ phiếu như vậy. Nhóm ngành mà chúng tôi yêu thích tiếp tục là nhóm ngành chứng khoán với các cổ phiếu là HCM, SSI và VND. Đặc biệt trong đó là cổ phiếu VND đã điều chỉnh giảm về vùng tích lũy trước đó nên chúng tôi cho rằng sẽ có thể mua được trong tuần này. Một số nhóm cổ phiếu khác mà nhà đầu tư cũng có thể xem xét để đầu tư, ví dụ như là bất động sản, khu công nghiệp với các cổ phiếu KBC, GVR. Nhóm xây dựng cũng khá là tốt nhờ được hưởng lợi từ xu hướng giá nguyên vật liệu xây dựng đang giảm với các cổ phiếu như là Hòa Bình, CTD hay là VCG. Nhóm dệt may có các cổ phiếu là TCM và Sợi Thế Kỷ. Cuối cùng là nhóm bán lẻ và thực phẩm với các cổ phiếu là Masan và Mobile World. Nhóm thép với các cổ phiếu như là Hòa Phát, Hoa Sen hay Nam Kim thì theo chúng tôi đã có những dấu hiệu của việc tạo đáy rồi, và nếu nhà đầu tư yêu thích dòng thép thì có thể mua vào được. Tuy nhiên thì theo đánh giá của chúng tôi, nhóm thép khó có thể tăng mạnh trong ngắn hạn vì rất nhiều nhà đầu tư đã mua vào tại các vùng giá cao và sẽ có tâm lý là bán ra khi đạt điểm hòa vốn. Và cuối cùng chắc chắn không thể không nói đến dòng ngân hàng rồi, khi mà nhóm này đang thu hút được dòng tiền rất là mạnh mẽ gần đây. Các cổ phiếu yêu thích nhất trong nhóm ngân hàng theo đánh giá của chúng tôi là
HD Bank, Sacombank, MBB, Techcombank và Tiền Phong Bank. Dạ vâng, rất cảm ơn những nhận định và chia sẻ vô cùng giá trị của anh Hoàng ạ. Với những nội dung vừa rồi từ chứng khoán NH Việt Nam, chúng tôi hy vọng đã mang đến những thông tin hữu ích giúp quý nhà đầu tư có thể xây dựng được chiến lược giao dịch hiệu quả trong tuần này. Bản tin của chúng tôi được phát vào thứ Hai hàng tuần trên kênh YouTube Chứng khoán NH Việt Nam. Hãy đăng ký theo dõi kênh và nhấn vào chuông thông báo để đón nhận những thông tin sớm nhất từ chúng tôi. Cảm ơn quý vị đã dành thời gian quan tâm theo dõi. Còn bây giờ xin chào tạm biệt và hẹn gặp lại quý vị trong những bản tin tiếp theo.